Lý do Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong ly hôn là vì Thiệu Phong quá bám mẹ. Vào năm 2018, khi Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong chính thức tuyên bố kết hôn, vô số người đã hoàn toàn bị cuốn hút bởi cặp đôi màn ảnh trong bộ phim Minh Lan Chuyện. Tôi có một buổi diễn khác vào sáng mai lúc 6 giờ. Khi Phùng Thiệu Phong thăm dò đề nghị hòa giải trong lúc đang trên bờ vực ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh lạnh lùng đáp trả và lập tức lao vào quay phim Gió thổi nửa mùa hè. Để có một cảnh quay dưới mưa, cô đã dành 8 tiếng đồng hồ ngâm mình trong bùn đất. Điều này xảy ra vào tháng 4 năm 2021, chưa đầy một tuần sau khi cặp đôi chính thức tuyên bố ly hôn. Tin tức này đã gây ra một làn sóng phẫn nộ trên mạng, nhưng cư dân mạng nhanh chóng nhận ra rằng sự rạn nứt giữa cặp đôi không thể chỉ được giải thích bằng cụm từ dành quá ít thời gian cho nhau. Quay ngược lại năm 2018, khi Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong chính thức tuyên bố kết hôn, vô số người hâm mộ đã hoàn toàn bị cuốn hút bởi cặp đôi màn ảnh trong bộ phim Mộng Lan. Nhưng ai có thể ngờ rằng mối quan hệ kéo dài 8 năm này lại lặng lẽ kết thúc chỉ sau 3 năm. Hãy bắt đầu bằng một chi tiết. Phùng Thiệu Phong đã giành giải nhất trong một cuộc thi hùng biện khi mới 4 tuổi, học tại một trường mẫu giáo danh tiếng, và khi ra mắt đã lái xe thể thao và sống trong một biệt thự sang trọng, một điển hình của giới thượng lưu Thượng Hải thế hệ thứ hai. Ngược lại, Châu Lia Hinh đến từ một vùng nông thôn ở tỉnh Hà Bắc, bố mẹ cô là nông dân, cô chỉ học hết cao đẳng, và trước khi bước chân vào ngành giải trí, cô chỉ là một diễn viên quần chúng. Cuộc hôn nhân không cân xứng này đã định sẵn thất bại ngay từ đầu. Vấn đề lớn nhất là người mẹ độc đoán của Phùng Thiệu Phong. Tương truyền rằng mẹ của Phùng Thiệu Phong luôn mong con trai mình sẽ lấy vợ thuộc tầng lớp học giả hoặc người thuộc giới thượng lưu. Khi Phùng Thiệu Phong và Nini hẹn hò, mối quan hệ đã kết thúc vì mẹ của Phong không chấp thuận. Mặc dù Châu Lia Hinh là một ngôi sao hàng đầu, nhưng trong mắt mẹ của Phong, cô vẫn bị coi là nữ diễn viên không có quan hệ. Điều gây tổn hại hơn nữa là tin đồn Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong kết hôn bằng cách ăn cắp sổ hộ khẩu. Sự việc đã rồi này đã châm ngòi cho một cuộc xung đột lớn giữa mẹ chồng và con dâu. Mẹ chồng giữ thái độ lạnh lùng suốt lễ cưới, điều đó khiến ai cũng khó chịu. Phùng Thiệu Phong là ai? Ai trong ngành cũng biết anh ta là con cưng của mẹ. Anh ta được mẹ nuông chiều từ nhỏ, và hành vi của anh ta rất trẻ con. Anh ta dễ khóc khi mọi việc không theo ý mình. Còn Triệu Lệ Dĩnh, cô ấy luôn nhìn anh ta khóc trước khi tìm cách giải quyết. Một người là chàng trai trẻ dựa dẫm, người kia là nữ chính, độc lập và sáng suốt. Sự kết hợp này chắc chắn dễ dẫn đến rắc rối. Kế hoạch cải tạo của mẹ Phong dành cho con dâu là một ví dụ điển hình cho thấy mẹ chồng có thể độc ác đến mức nào. Đầu tiên, mẹ chồng cô yêu cầu Triệu Lệ Dĩnh đổi tên, cho rằng cái tên Triệu Lệ Dĩnh mang lại xui xẻo cho chồng cô. Tất nhiên, Triệu Lệ Dĩnh đã từ chối yêu cầu kỳ quặc này. Hậu quả của việc từ chối là mẹ chồng cô càng tức giận hơn. Rồi sự can thiệp vào sự nghiệp của cô bắt đầu. Triệu Lệ Dĩnh nhanh chóng trở lại đóng phim Huyền Thoại Phi, chỉ sau 4 tháng nghỉ ngơi sau kỳ nghỉ thai sản. Điều này hoàn toàn bình thường trong ngành giải trí, dù sao thì cô ấy cũng là một người nghiện công việc, đã tự mình vươn lên từ vị trí diễn viên quần chúng, nhưng mẹ chồng cô không cho phép, yêu cầu con dâu từ bỏ sự nghiệp và trở về với gia đình, thậm chí còn cấm cô xuất hiện chung khung hình với các nam nghệ sĩ khác. Còn có cả vấn đề sinh con thứ hai nữa. Nghe nói mẹ của Phong vô cùng tức giận vì Triệu Lệ Dĩnh không sinh con thứ hai, cho rằng cô không xứng đáng làm vợ. Nhưng Triệu Lệ Dĩnh vừa mới sinh con cách đây không lâu, sự nghiệp của cô đang ở giai đoạn then chốt, yêu cầu cô gác lại mọi thứ về nhà sinh con thứ hai. Vào lúc này bà ta đang nghĩ gì vậy? Có một chi tiết đặc biệt đáng chú ý, Phùng Thiệu Phong vô tình để lộ biệt danh của con trai mình trên một chương trình truyền hình và ngay lập tức hoảng sợ gọi điện cho Triệu Lệ Dĩnh để xin lời chỉ dẫn. Phản ứng vô thức này tiết lộ điều gì? Nó cho thấy sự thiếu quyết đoán hoàn toàn của anh ta khi giải quyết các vấn đề gia đình. Khi mâu thuẫn nảy sinh giữa vợ và mẹ vợ, Phùng Thiệu Phong rất có thể sẽ đứng về phía mẹ mình. Triệu Lệ Dĩnh từng nói trong phim Nhà hàng Trung Hoa số 5, tôi đến đây để chữa lành những vết thương trong lòng. Khi Ninh Tĩnh hỏi tại sao cô không tự chăm sóc con mình, cô chỉ trả lời bằng 9 từ: tình hình tài chính của anh ấy tốt hơn tôi. Tuyên bố này chứa đựng rất nhiều thông tin. Tình hình tài chính của anh ấy tốt hơn tôi, có nghĩa là gì? Gia đình Phùng Thiệu Phong quả thực giàu có, nhưng điều đó không có nghĩa là Châu Lia Hinh nghèo. Cô ấy đã là một trong những nữ diễn viên hàng đầu trong danh sách người nổi tiếng Trung Quốc của Forbes trong nhiều năm. Lời giải thích duy nhất là trong cuộc chiến giành quyền nuôi con, gia đình Phong đã đưa ra những điều khoản vô cùng khó khăn. Họ kiểm soát quyền tiếp cận các tài sản của học khu và các trường quốc tế. Điều này mang lại cho họ cơ hội thắng kiện rất cao về mặt pháp lý. Thay vì sa lầy vào một cuộc chiến pháp lý kéo dài, việc rút lui chiến lược có vẻ tốt hơn. Triệu Lệ Dĩnh đã từ bỏ quyền nuôi con, nhưng vẫn giữ quyền tự do làm việc và quyền thăm nom con. Sau đó, cô thường xuyên được chụp ảnh không trang điểm khi đưa con ra ngoài và nướng bánh cho con trai trên phim trường. Một số người nói rằng cô bỏ rơi con, nhưng hành động của cô đã chứng minh rằng từ bỏ quyền nuôi con không có nghĩa là bỏ rơi con. 4 năm kể từ khi ly hôn, cả hai đã đi theo những con đường riêng. Ngược lại,
Triệu Lệ Dĩnh đã quay phim suốt 180 ngày trong năm 2022 và tham dự 47 sự kiện trong năm 2023. Cô liên tục đóng vai chính trong các bộ phim truyền hình bao gồm Hạnh phúc vạn nhà và Gió hè rực rỡ, giành được nhiều giải thưởng, trong đó có giải Phi Thiên và giải Kim Ưng. Năm 2024, cô đoạt giải nữ diễn viên phụ xuất sắc nhất cho phim Bài thứ 20. Các hợp đồng quảng cáo của cô được nâng cấp từ các thương hiệu hạng 2 lên Dior và Tiffany, và cô sở hữu cổ phần trong 9 công ty, với đế chế kinh doanh trải rộng từ phim ảnh, mỹ phẩm đến dịch vụ ăn uống. Năm 2024, thu nhập của cô đã đưa cô vào top 3 danh sách ngôi sao nữ Trung Quốc của Forbes. Một số thống kê cho thấy các bộ phim truyền hình cô đóng sau khi ly hôn đã thu hút hơn 200 tỷ lượt xem. Cư dân mạng đã nói đùa, chị Triệu đã dùng việc ly hôn để thúc đẩy sự nghiệp. Còn Phùng Thiệu Phong thì sao? Bộ phim truyền hình mới của anh ấy nhận được 3.8 điểm trên đa bần, với nhiều cư dân mạng chỉ trích diễn xuất của anh ấy là như thể chỉ đang đọc thoại. Cuối năm 2024, anh ấy tham dự lễ khởi quay bộ phim mới, Thức tỉnh, trông béo hơn và mập hơn hẳn, hoàn toàn trái ngược với Châu Hao đứng cạnh anh. Vai diễn của anh trong phim cũng không rõ ràng, với Châu Hao và Giang Thủy Anh là diễn viên chính, Phùng Thiệu Phong có lẽ chỉ là diễn viên phụ hoặc khách mời. Ngôi sao nam một thời giờ đang chật vật để có được những vai chính. Có người chụp ảnh Phùng Thiệu Phong đưa con trai đi chơi, hai cha con mặc đồ giống nhau. Cư dân mạng nhận thấy người đàn ông từng bị cho là dựa dẫm vào vợ này đang tự vực dậy một cách giản dị, nhưng phải thừa nhận rằng độ nổi tiếng của anh ấy quả thực không thể sánh bằng vợ cũ. Có một chi tiết thú vị đang lan truyền trên mạng. Ban đầu, mẹ của Phùng Thiệu Phong yêu cầu Châu Lia Hinh từ bỏ sự nghiệp, tập trung vào vai trò người vợ và người mẹ, và sinh thêm con thứ hai, đồng thời cực kỳ khắt khe về xuất thân của con dâu. 4 năm sau khi ly hôn, tình thế đã đảo ngược. Được biết, mẹ của Phong đã thay đổi thái độ, chi hơn 100 triệu nhân dân tệ để mua một biệt thự sang trọng với hy vọng tạo điều kiện cho cuộc tái hôn. Cư dân mạng đã hài hước gọi đây là câu chuyện về sự thay đổi đột ngột của một bà mẹ chồng giàu có. Thật không may, đã quá muộn. Một số người cũng đã tìm lại đánh giá của Trần Tứ Thành về Triệu Lệ Dĩnh từ thời đó, rằng cô ấy là một alpha cấp cao, và thế giới của cô ấy cần được chính cô ấy kiểm soát, chứ không phải bị giam cầm trong sân sâu của một gia đình giàu có. Nhìn lại cuộc hôn nhân này, vấn đề cốt lõi chưa bao giờ là ai đúng ai sai. Phùng Thiệu Phong là người như thế nào? Anh ta được mẹ nuông chiều từ nhỏ, có tính cách dựa dẫm và cư xử trẻ con. Triệu Lệ Dĩnh có tính cách ra sao? Xuất thân từ nông thôn, cô tự mình vươn lên từng bước, từ diễn viên phụ trở thành ngôi sao hàng đầu. Cô hiểu rõ hơn ai hết tầm quan trọng của sự nghiệp. Một người cần dựa dẫm vào người khác, người kia phải độc lập. Một người quen phục tùng, người kia phải nắm quyền kiểm soát. Phùng Thiệu Phong bị mắc kẹt ở giữa, giằng xé giữa người mẹ cứng rắn và người vợ độc lập. Cảm giác mâu thuẫn nội tâm này thật khó chịu đối với bất kỳ ai. Tất nhiên, một số người cho rằng tin đồn về sự bất hòa giữa mẹ chồng và con dâu là vô căn cứ, vì những người tố cáo không có bằng chứng bằng văn bản hay hình ảnh. Tuy nhiên, việc quấy rối trực tuyến nhắm vào mẹ của Phong trong phần bình luận là có thật. Rất dễ bị cuốn vào những tin đồn này, vì vậy hãy cứ xem chúng một cách thận trọng. Nhưng có một điều chắc chắn là sự kết thúc của cuộc hôn nhân này không chỉ đơn thuần là do không hợp nhau. Triệu Lệ Dĩnh từng nói trong một cuộc phỏng vấn, tôi không bao giờ hối hận vì ly hôn, bởi vì buông bỏ không phải là thừa nhận thất bại, mà là cho bản thân một cơ hội để tái sinh. Hiện tại, Triệu Lệ Dĩnh đang được bắt gặp đưa con đi dạo, đồng thời công bố bộ phim truyền hình mới, Người xây dựng thành phố. Cô cũng vướng tin đồn hẹn hò với đạo diễn Triệu Đức Ân, và cô đã tự tin đáp lại, cuộc sống của tôi không cần phải giải thích. Một chủ đề trên Chư, một trang web hỏi đáp của Trung Quốc, bàn luận về việc sự nghiệp thăng tiến vượt bậc của Triệu Lệ Dĩnh sau khi ly hôn hoàn toàn là trùng hợp ngẫu nhiên, đã gây ra một cuộc tranh luận sôi nổi giữa hơn 100.000 cư dân mạng. Những người ủng hộ dẫn chứng hơn 200 tỷ lượt xem, trong khi những người phản đối mỉa mai nhận xét cô ấy sẽ không nổi tiếng nếu không có liên quan đến Phùng Thiệu Phong. Tuy nhiên, nhiều người khác lại đứng về phía Triệu Lệ Dĩnh. Thành công của cô ấy kể từ sau huyền thoại lỗ chân là nhờ 17 năm làm việc không ngừng nghỉ. Còn Phùng Thiệu Phong thì sao? Anh ấy quả thực đã rất chăm chỉ. Năm 2023, anh đảm nhận nhiều vai diễn gai góc, tắm nắng đến sẫm màu khi quay phim, chim sẻ phía sau, và rèn luyện thể lực bằng cách vác thiết bị. Anh suýt gặp tai nạn khi quay cảnh nổ. Sau khi ly hôn, anh nhận ra rằng mình có thể tìm được con đường mới ngay cả trong vực sâu tuyệt vọng. Mới đây, các phương tiện truyền thông đã đăng tải hình ảnh Phùng Thiệu Phong đưa con trai đi chơi, hai cha con mặc đồ giống nhau, tạo nên một khung cảnh ấm áp. Trong khi đó, Triệu Lệ Dĩnh đang phải vừa quay phim vừa chăm sóc con nhỏ trên phim trường, mang theo cậu con trai 2 tuổi của mình. Một người là mẹ đơn thân có sự nghiệp đang thăng tiến, người kia là cha đơn thân đang nỗ lực thay đổi cuộc đời. Cả hai đều tiến về phía trước, không ngoảnh lại hay vướng mắc vào quá khứ. Tuy nhiên, những suy đoán ban đầu về con trai cưng của mẹ và mẹ chồng giờ đây dường như dựa trên cơ sở thực tế hơn nhiều so với chỉ là tin đồn.